Tháng Giêng là tháng ăn chơi, tháng 2 trồng đậu, trồng khoai, trồng cà, tháng 3 thì đậu đã già, ta đi ta hái về nhà phơi khô, tháng 4 đi tàu trâu bò, để ta sắm sửa làm mùa tháng 5. Vườn đậu đen xanh lòng của vườn nhà nhỏ này cũng đã chín rộ rồi, nay mình đi thu hoạch và làm một vài món ngon từ loại đậu này nhé. Đậu đen xanh lòng là một trong những loại đậu được trồng khá phổ biến ở Đồng Nai quê mình. Loại đậu này có thể trồng quanh năm, nhưng thông thường khoảng thời gian chính vụ nông dân hay trồng là vào tháng 4, tháng 5 và tháng 9 tới tháng 12. Bởi vì khoảng thời gian tháng 4, tháng 5 vào mùa mưa, trời mưa nhiều, nông dân đỡ phải tưới và thời tiết thuận hòa thì cây đậu cũng sẽ cho năng suất cao hơn. Khoảng thời gian từ lúc trồng cho tới lúc thu hoạch đậu đen xanh lòng là 2 tháng. Chưa nói tới công chăm trồng, chỉ cần nhìn cái cảnh thu hoạch đậu đen xanh lòng khom khom lưng vậy đó. Đúng với thành ngữ bán mặt cho đất, bán lưng cho trời luôn đó mọi người. Các bạn hỏi mình làm nông có khó không? Khó nha. Riêng cảm nhận của bản thân mình thấy nghề nông là một nghề khó làm. Nếu bạn trồng một vườn rau nho nhỏ để phục vụ cho gia đình, không cung ứng ra thị trường và để phục vụ cho đam mê trồng cây của mình, thì đó mới chỉ dừng lại ở đam mê trồng cây thôi. Nhưng nếu trồng trên diện rộng để cung ứng ra thị trường thì đó không chỉ là đam mê về nghề nông mà còn là quá trình liên tục học hỏi, cập nhật, hiểu đặc tính của từng cây trồng, đất trồng, kỹ thuật trồng, thời vụ và rất là nhiều thứ. Gieo trồng trên diện rộng mà không đúng thời vụ thì cây trồng rất dễ bị sâu bệnh, và tới thời gian thu hoạch thì mình cũng phải sắp xếp thời gian và nhân công để kịp thu hoạch. Nông dân mà, cực khổ tới mấy nhưng miễn sao vụ mùa có năng suất, bội thu là mừng rồi. Cả một ngày từ sáng sớm đến chiều tối thu hoạch đậu đen thì nay cũng đã xong rồi này. Bây giờ thì mình mang về phơi khô và đóng gói bảo quản thôi. Những hạt đậu đen xanh lòng sau khi được phơi khô, mình loại bỏ những hạt hư, hạt lép và đóng gói túi hút chân không để bảo quản được lâu hơn. Số lượng đậu đen xanh lòng đợt này nhà mình trồng cũng không nhiều nên hầu như các công đoạn mình đều làm bằng thủ công và cũng khá tốn thời gian cho các công đoạn này. Về công dụng của đậu đen xanh lòng thì đây là một loại đậu chứa rất nhiều dinh dưỡng, được sử dụng như là thực phẩm hàng ngày và đồng thời cũng là một vị thuốc thảo dược giúp ngăn ngừa các tình trạng bệnh về xương khớp, tim mạch, huyết áp. Và một số hoạt chất có trong đậu đen xanh lòng có tác dụng hỗ trợ giải độc, thanh nhiệt cơ thể, hỗ trợ điều trị các bệnh về gan, thận và làm đẹp da. Bạn có thể sử dụng đậu đen xanh lòng cho một số món như xôi, chè, bánh ngọt hoặc là món hầm bồi bổ sức khỏe. Và trong những ngày nắng nóng thì có thể làm trà đậu đen xanh lòng uống để giải độc, thanh nhiệt cơ thể nha. Bốn món ngon từ đậu đen xanh lòng hôm nay mình chuẩn bị cho cả nhà là xôi, chè, trà, bánh. Vậy nên số lượng đậu đen xanh lòng mình ước tính sử dụng cho cả 4 món là tầm khoảng 300g. Để làm trà đậu đen xanh lòng, mình vo sạch 100g đậu đen xanh lòng, sau đó để ráo nước. Bếp củi cũng đã được nhóm lửa sẵn rồi. Bây giờ mình bắt một cái nồi gang lên, sau đó cho đậu đen xanh lòng vào và mình rang tầm khoảng 5 phút thôi. Nếu nhà bạn có loại nồi chảo gì thì mình có thể sử dụng loại đó ha. Riêng mình khi rang các loại ngũ cốc hoặc hạt đậu thì mình thường hay sử dụng chảo gang hoặc nồi gang. Rang đậu sẽ nhanh chỉnh, nhanh mềm và cảm giác như là sẽ thơm hơn.
Mình rang đậu đen cho tới lúc đậu có mùi thơm thì nhấc bếp xuống, cho vào một cái nồi khác. Nước sôi cũng đã được nấu sẵn trước đó rồi. Với 100g đậu đen mình cho vào 2 lít nước sôi. Nếu bạn có lá dứa thì mình có thể cho vào ở công đoạn này, nồi trà của mình sẽ thơm hơn. Còn nếu không có thì cũng không sao ha. Sau đó mình nấu thêm khoảng 15 phút ở lửa nhỏ để cho các tinh chất, các dưỡng chất có trong đậu đen xanh lòng sẽ ra hết. Phần nước cốt trà của mình sẽ đậm đà hơn. Nếu bạn yêu thích món trà đậu đen xanh lòng mà không có thời gian rang từng lần thì mình có thể rang một lần với số lượng nhiều và bảo quản đậu đen xanh lòng trong hũ thủy tinh. Mỗi lần pha trà thì mình chỉ cần lấy số lượng đủ dùng và pha với nước nóng như các loại trà bình thường khác thôi. Nồi trà đậu đen xanh lòng của mình đã nấu được 15 phút rồi, thơm nồng luôn. Mình tắt bếp và tắt phần nước cốt trà, đổ ra bình thủy tinh hoặc là bình trà. Phần đậu đen sau khi tách lấy nước cốt trà mình nên giữ lại để làm nhân bánh hoặc nấu chè, nấu xôi đều được nha. Món thứ hai trong thực đơn tiệc ngọt hôm nay là chè đậu đen bột khoai. Mình nấu 100g đậu đen với 1 lít nước và nấu ở lửa nhỏ để cho đậu mềm, rồi ngâm 250g bột khoai tầm khoảng 15 phút. Trong khi chờ bột khoai và đậu đen mềm thì mình làm bánh cam. Phần vỏ bánh của mình đang sử dụng 150g bột gạo, 250g bột nếp, 15g bột mì và một chút muối, 350ml nước lọc. Mình trộn hỗn hợp bột cho thật đều và nhào bột cho đến khi khối bột dẻo mịn. Quay qua nồi chè đậu đen xanh lòng của mình nấu cũng đã được 15 phút, đậu đã mềm rồi. Mình cho bột khoai vào. Nhớ hồi nhỏ còn đi học, mỗi lần tan trường là kiểu gì cũng xà ngay vào góc quán chè ở cổng trường. Một ly chè hồi đó có 5k thôi mà đầy ứ các loại đậu, bột khoai, bột năng được các mẹ kết hợp rất khéo léo, hòa quyện với vị ngọt thanh của đường phèn cực kỳ thanh mát. Nồi đậu đen và bột khoai đã chín mềm thì mình cho đường phèn vào và sau đó nấu tầm khoảng 5 phút nữa cho đường tan hết thì nhấc bếp xuống. Với chè đậu đen bột khoai thì mình có thể ăn nóng hoặc ăn lạnh đều được. Ai ưng ăn nước cốt dừa thì mình cho vào, còn không thì thôi ha. Bây giờ thì mình múc chè ra chén, trang trí thêm chút nước cốt dừa và mời mọi người cùng thưởng thức chè đậu đen bột khoai nước cốt dừa nhé. Phần đậu đen xanh lòng lúc nãy làm trà còn dư, ước lượng tầm khoảng 50g. Mình đem xay nhuyễn với khoảng 5 muỗng canh đường để làm nhân bánh cam. Chưa cho lấy cái bao bỏ không? Không thì bỏ cái khâu cái gì vậy? Hỗn hợp bột nếp cũng đã được ủ tầm 30 phút rồi. Khối bột rất là dẻo mềm mịn. Mình chia khối bột thành những viên tròn to nhỏ kích cỡ thì tùy theo ý thích của mọi người thôi ha. Những viên bột, viên bánh mình đang làm thì khối lượng tầm khoảng là 100g một bánh. Bánh cam là tên gọi quen thuộc của người miền Nam vì loại bánh này có hình dáng tròn như quả cam và khi chiên lên thì có màu vàng cam óng ánh rất đẹp. Còn người miền Bắc thì thường gọi là bánh rán. Vỏ bánh chủ yếu làm từ bột nếp và bột gạo, nhưng bánh thì cực kỳ đa dạng, có thể làm từ đậu xanh, đậu đỏ hoặc đậu đen. Hôm nay mình đang sử dụng đậu đen xanh lòng để làm nhân bánh. Loại bánh này từng một thời là món quà vặt yêu thích của các thế hệ trẻ con 8x, 9x đó. Ngày xưa trông nó đẹp mà hồi đó còn ngoan giỏi gì nữa. Vậy hả? Lúc lì xì á mới là ngày xưa không á. Ngày xưa là có một cái phòng á, có một cái chuồng là chuồng vịt, đúng không? Chứ không phải chuồng heo hả?
Sau khi cho nhân bánh vào giữa vỏ bánh, mình vo tròn lại tạo hình nhân bánh và lăn bánh qua một lớp mài đen, và sau đó thì đem đi chiên thôi. Muốn có những chiếc bánh cam vàng giòn thơm ngon thì khâu canh lửa khi chiên là rất quan trọng. Chảo dầu phải nóng đều, cho bánh vào và trộn sao cho bánh vàng đều các mặt. Nhưng mà hai đứa của con chiên riêng được không Út? Chiên chung chứ đâu có đổ ra đâu mà chiên riêng hả? Tại vì Út chiên không có đó thì Út chiên thấy là sẽ lộn rồi con luôn. Những chiếc bánh cam nhân đậu đen của mình đã xong rồi. Bữa tiệc ngọt chiều nay của mình có trà đậu đen xanh lòng, chè đậu đen bột khoai và bánh cam nhân đậu đen. Nếu nhà bạn có đậu đen xanh lòng thì hãy làm những món này để cho gia đình cùng thưởng thức nha. Bao giờ cho đến tháng 5, thổi nồi cơm nếp vừa nằm vừa ăn. Giữa tháng 5, nông dân ở Đồng Nai quê mình cũng vừa thu hoạch xong mùa lúa. Góc bếp của nhà nông vào mùa này thường thơm nồng mùi nếp mới. Sẵn có đậu đen xanh lòng, mình đã luôn nồi sôi đậu đen để đãi cả nhà ăn sáng. Số lượng nếp và đậu đen mình đang sử dụng cho khẩu phần 4 người ăn là 350g nếp và 200g đậu đen. Nếp và đậu đen đều đã được ngâm mềm trước đó tầm 4 tiếng. Bây giờ thì mình trộn đều các nguyên liệu lại, rồi cho vào nồi nấu sôi, hấp trong khoảng 45 phút ở lửa nhỏ. Ở Đồng Nai quê mình, các món xôi bắp, xôi đậu thường được dùng kết hợp chung với các loại muối như muối mè, muối đậu phộng. Sẵn trong nhà còn dư ít đậu phộng từ mùa trước, cho nên mình đem ra bóc vỏ, rang để làm muối đậu phộng ăn chung với xôi đậu đen. Khi nồi sôi đậu đen nấu được tầm khoảng 40 phút thì mình cho hỗn hợp nước cốt dừa và nước đường vào. Công dụng của nước đường cốt dừa là sẽ giúp cho nồi sôi đậu đen của mình có vị ngọt thanh, thơm hơn, ngậy hơn và ngon hơn. Mình trộn đều các nguyên liệu thêm một lần nữa và nấu thêm tầm khoảng 5 phút. Rồi sau đó thì nhấc bếp xuống, múc sôi ra đĩa, rắc thêm một ít muối đậu phộng. Ai đang đến giờ ăn cơm thì mời mọi người cùng thưởng thức món xôi đậu đen xanh lòng với mình nha. Cảm ơn mọi người đã xem video, nhớ đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé.